Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu tập 62, chúng ta sẽ bắt đầu với hình ảnh mái nhà tranh đơn sơ, nơi Tiêu Viêm và Tiểu Y Tiên năm đó đã cùng nhau chung sống. Chậm rãi bước đi từng bước, bóng dáng Tiêu Viêm cùng Tử Nghiên và Mỹ Độ Toa cũng liền xuất hiện ở phía trước căn nhà. Trên cái cảnh tượng quen thuộc năm đó, ánh mắt Tiêu Viêm có chút thổn thức, chuyện xảy ra vài năm trước bất chợt lại xuất hiện trong tâm trí. Từng ánh mắt, từng nụ cười cứ thế hiện lên làm Tiêu Viêm không khỏi nhung nhớ. Giờ đây, anh ấy như hóa đá, thân thể cứ thế đứng im lặng tại chỗ. Một lát sau, Tiêu Viêm mới từ trong cảm xúc nhung nhớ tỉnh táo trở lại, chậm rãi xoay chuyển thân hình, anh ấy liền cùng hai người bên cạnh bước lên những bậc thang tiến vào bên trong căn nhà. Thế nhưng vừa bước đến cửa, ánh mắt Mỹ Độ Toa đột nhiên biến đổi. Khi bàn tay Tiêu Viêm chạm vào cánh cửa thì bất chợt, ở phía sau, một bàn tay mềm mại trắng ngần đã nắm lấy cánh tay anh ấy và giữ lại. Ngay sau đó, Mỹ Độ Toa đã liền nói cho Tiêu Viêm biết trên cánh cửa có độc. Nghe vậy, tất cả mọi người đều giật mình. Đôi mắt khép lại, tay áo vừa động, một cỗ kình phong mãnh liệt xuất ra, Mỹ Độ Toa liền đem cửa phòng kia đánh văng. Nhìn cửa phòng bị phá vỡ, ánh mắt Tiêu Viêm đảo qua một lượt, thế nhưng bên trong căn nhà nhỏ cũng không có nửa bóng người. Thế vậy, Mỹ Độ Toa đã liền nói mọi người không nên đi vào, ở bên trong căn phòng kia chứa đầy kịch độc, một khi bị dính vào sẽ cực kỳ phiền toái. Nghe những lời này, Tiêu Viêm giật mình, bất chợt thanh âm anh ấy đã vang lên nói: "Nếu các hạ đã không muốn xuất hiện, ta sẽ đem căn nhà này hủy đi." "Hủy sao? Nếu vậy, ba người các ngươi cùng vĩnh viễn ở lại chỗ này đi." Dứt lời, một thân ảnh áo đen cũng liền xuất hiện bên trong sơn cốc. Thấy vậy, Mỹ Độ Toa liền cất lời đáp: "Lưu lại sao? Chưa có người có đủ tư cách nói những lời này với bản vương." Dứt lời, cánh tay chợt động, Mỹ Độ Toa đã liền phóng ra một đạo công kích mạnh mẽ hướng về phía nữ nhân bịt mặt kia đánh tới. Đối diện với nó, bàn tay nữ nhân áo đen động, một màn chắn đã liền xuất hiện. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ ầm ầm bạo phát, kinh khí nổ vang làm nơi đây rung động kịch liệt. Sau đó, thân ảnh nữ nhân kia hiện lên ngày càng rõ ràng hơn. Thấy nhân vật thần bí lạ lùng kia, Mỹ Độ Toa bất chợt dừng lại. Sau đó, hai bên liền dùng lời lẽ để nói chuyện. Tuy nhiên, trong cuộc nói chuyện đó không ai nhường ai, bởi vậy, thân hình khẽ động, Mỹ Độ Toa đã liền vọt thẳng về phía trước. Thấy vậy, nữ nhân bịt mặt kia cũng động thân, một luồng năng lượng màu tím đen đã liền tạo thành một vũng xoáy bao phủ khắp nơi này. Còn Mỹ Độ Toa lấy tốc độ kinh người, chỉ trong tích tắc, nàng cũng đã lao tới vũng xoáy kia. Thế nhưng vừa khi nàng tới gần, nữ nhân bịt mặt cũng biến đổi. Ngay lập tức, từ trong lúc xoáy, một luồng năng lượng cực kỳ mạnh mẽ đã liền phóng ra. Thấy vậy, trường kiếm trong tay xuất hiện, Mỹ Độ Toa liền phá tan công kích đang lao tới. Sau đó, nhanh chóng tăng tốc, nàng liền lao tới người nữ nhân kia và cùng cô ta giao chiến hết sức quyết liệt. Giữa không trung, hai đạo thân ảnh như tia chớp, chỉ trong tích tắc đã va chạm hàng chục lần, hai thanh kiếm nhanh như chớp va chạm với nhau. Bóng người mơ hồ bay vút, trên vách núi kia đá vụn bay tứ tung, tường khe nứt nhỏ nhanh chóng lan tràn ra trên vách núi. Mỗi lần hai người đánh tới, kinh khí lại ầm ầm bạo phát làm nơi đây rung động mãnh liệt. Nhìn hai đạo thân ảnh mạnh mẽ giao chiến, Tiêu Viêm ánh mắt có chút nghi hoặc. Ở bên cạnh, Tử Nghiên chứng kiến cuộc chiến kia, thanh âm của nàng cũng vang lên nói: "Người kia mạnh quá, thế nhưng trên người nàng có mùi gì đó." Nghe vậy, Tiêu Viêm ngẩn ra, anh ấy phát hiện trong không khí xuất hiện kịch độc, bởi vậy ngay lập tức anh ấy liền nói Tử Nghiên nín thở. Sau đó, lấy hỏa diễm bao phủ lấy cơ thể, Tiêu Viêm liền dùng nó xua tan đi kịch độc xung quanh nơi này. Còn trên bầu trời, hai thân ảnh vẫn đang liên tiếp va chạm, trong một đòn mạnh mẽ tung ra, cả hai người đều bị chấn ngược lại phía sau. Thế nhưng, ngay khi hai người tách ra, Tiêu Viêm đã liền ra tay, mang theo hỏa diễm nóng cháy, anh ấy liền đánh về phía trước. Tuy nhiên, người kia rất nhanh đã tránh né, đòn công kích kia vì thế cũng đi chệch hướng. Thấy vậy, thanh âm Tiêu Viêm chợt vang lên nói: "Vị bằng hữu, tại hạ Tiêu Viêm, nơi này khi xưa ta cùng với một vị bạn tốt của ta tìm được, chủ nhà ở đây cũng không phải là ngươi." Tiêu Viêm, nhắc đến cái tên này, nữ nhân bịt mặt kia bất chợt dừng lại. Sau đó, thanh âm nàng vang lên nói: "Hai người các ngươi có thể kháng độc, nhưng tiểu cô nương ở phía dưới kia thì lại không được. Đây là giải dược có thể giải được độc trong cơ thể, nơi này là của ngươi cùng bằng hữu của ngươi tìm được, ta trả cho ngươi." Dứt lời, đạo thân ảnh kia cũng liền phóng đi khỏi nơi này. Giật mình, Tiêu Viêm thanh âm hốt hoảng gọi theo nói: "Tiểu Y Tiên, là ngươi?" Nghe vậy, thân ảnh áo đen kia bất chợt dừng lại, nhìn về phía Tiêu Viêm một lần, sau đó thân ảnh liền chìm vào hư không. Đến đây thì hết tập 62/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.